người đã chọn lựa một cuộc sống lặng lẽ thu mình, không ồn ào, dù chênh vênh nhưng không cô độc. Có rất nhiều. Càng lớn tuổi, con người ta càng tiến dần về sự đơn giản, và càng đơn giản thì càng hạnh phúc. Đó là khi người ta không còn thích đến những nhà hàng sang trọng, lộng lẫy để vênh mặt với người khác. Họ thích ở nhà tự nấu nướng. Đó là khi người ta không còn thích đến rạp xem phim để xếp hàng coi cho bằng được một bộ phim đang nổi tiếng, dư luận đang ồn ào. Họ nằm nhà chọn một bộ phim sau khi xem kỹ nội dung. Họ nghiền ngẫm trọn vẹn bộ phim bằng cảm xúc chân thật nhất. Đó là khi người ta không còn thích đến những nơi đông đúc để thấy mình lạc lõng, không thích nhiều mình mà tẻ nhạt. Họ thích trở về nhà một mình mà không cô độc, một mình mà yên vui. Với họ, sự đơn giản là sự thanh thản. Đó là khi người ta không còn quá bận tâm đến xu hướng, đến sự nổi bật. Thay vì chọn một phong cách lòe loẹt rườm rà, họ yêu thích sự giản tiện, không cần cầu kỳ với vòng vèo, với những bộ quần áo hàng hiệu. Họ chọn sự tối giản bằng mái tóc xõa, bằng bộ cánh nhã nhặn, hợp vóc dáng, với khuôn mặt tươi tắn nhẹ nhàng, với mùi hương tự nhiên. Sự quyến rũ mà họ có toát ra từ thần thái và trí tuệ. Đó là khi người ta, thay vì nói oan oan về bản thân trong đám đông, cố chấp gạt bỏ những cái tôi khác, họ chọn cách lắng nghe, quan sát và ngồi lặng lẽ một mình. Họ dành nhiều nụ cười hơn sự cáu kỉnh bực tức. Họ chọn tha thứ hơn thù hận và cảm thông hơn hờn trách. Họ vui vì họ đã chạm tới sự đơn giản, không phải vì sự kỳ vọng cho bản thân mình trở thành một phần đặc biệt của cuộc sống. Trong ánh sáng rực rỡ ngoài kia, vẫn luôn có người chọn nép mình khuất sau bóng tối. Vì sự thật thì không sợ ánh sáng, không thể chạm đến. Vì giản đơn thì trong bóng tối vẫn có thể tỏa sáng để chiếu rọi hạnh phúc của chính mình. Đó là khi có người nhận ra họ đã đủ trưởng thành để đứng một mình, bình lặng và an nhiên.